Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous, I couldn't speak. In that very moment, I found the one and my life had found its missing piece. So as long as I live for love, you will have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Love is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. Falls in love, we'll let her go.
chung xa ai còn vẫn vương sông hồ, mà nơi đây bỗng dừng bước phiêu du. Ở đây có bếp lửa hồng và nơi đây có mối duyên nồng, cùng nơi đây em đang chờ anh xây vòng kết đường. Ngày anh đến ấm lại mùa đông giá lạnh mịt mờ, ngày anh đến cánh hoa vườn em ngát hương, sẽ không còn những u buồn chúng mình mãi gắn bó suốt đời nhau. Ngày anh đến với em gió cũng hát lao sao cùng đàn em trong vườn xuân. Họ nhà gái hôm nay ở nhà trai chúng tôi đến đây để tổ chức làm lễ rước dâu về phần quà vật để tổ chức cho lễ rước dâu. Họ nhà trai mang đến họ nhà gái gồm 10 mâm, 2 mâm lễ vật và 8 mâm quà vật, xin trình với thân tộc họ nhà gái. Dạ, bên nhà gái là đồng ý chấp nhận. Đây, rồi chuyện vô chút. Chuyện vô lại. Chú ghẻ, chú ghẻ ngay. Hai bên nên ghẻ ngay. Nhìn xem anh ơi, nhà ai đang cưới thật vui, bao cái trai trong làng rộn ràng chờ xem duyên mới. Đám rước dâu về làng họ hàng mừng vui ra đón, cô dâu xinh tuyệt vời trong chiếc áo dài Việt Nam. Kìa nhìn xem anh ơi, ngoài kia đám cưới thật vui, bao trái tim rộn ràng rạo rực tình yêu đôi lứa, tiếng hát ca vang lừng chào mừng ngày vui duyên mới. Ông ta sẽ chị hồng đôi lứa thắp chặt tình duyên. Ô vui quá là vui, vui quá là vui, làng ta hôm nay nhà ai đám cưới, chú rể cười tươi cô dâu má đỏ trong thật xứng đôi, đàn trai đàn gái vui với họ hàng, chúc mừng hạnh phúc cho tình đôi lứa mãi mãi bền lâu. Ô vui quá là vui, vui quá là vui, mừng đôi tân hôn tình yêu thắm thiết, xóm làng gần xa hân hoan đón mừng duyên tình lứa đôi. Hai cháu Trần Duy Hiên, Tránh Duyên cùng cháu Nhật Trẻ trở lành vợ chồng và cặp đôi quý trai tài gái sắc. Con người ai cũng có tổ có tiên, có anh có bà, ông bà sinh ra cha mẹ sinh ra trẻ mình, cho nên công lao đó lớn như trời như biển. Để nhớ ơn đó, hai cháu phải thể hiện bằng hành động, đó là chồng nói vợ nghe, vợ nói chồng nghe, sống bên nhau đến trăm năm, đó là cầu nguyện của cha mẹ hai bên. Giờ mời hai cháu, 2, 3, 4, rồi hai cháu bây giờ tới phần chú rể. Rồi cái nào bên đằng trai người lớn nhắc nha, vậy đâu bây giờ nha. Vậy là mời bà gì? Vui duyên hạnh phúc đến trăm năm hai con. Rồi tới mời bác hai đang ngồi kế. Anh Tư à, xưa thì chính hả? Bên này khỏi đi cậu về nhà. Ăn mà cũng ly ơi, cũng ly ơi. À. Dạ. Cô cho đi làm cho đứa nào đi làm ăn, đi làm.
nhìn con đây, nhìn con thì đừng nhìn ổng nữa. Quay phim rồi. Đó nè. Ôi, nhìn này, nhìn em cái luôn. 10.000 đó. Nếu đàn trai không có ý kiến thì chúng ta tiếp tục là phần nó làm chầu. Dạ bên trong để bảo câu nha. Hai cháu ơi, nhập vào 4 bún à. 2 Trên bước nhẹ xuống. 3 4 Rồi, kính thưa thân trọng với nhau, thì tôi có ngại gì họ nhà trai cũng xin phép là trình với nhà gái tân tộc giữa hai tham gia và thống nhất giờ giấc thì họ nhà trai xin tổ chức với nhau ngay giờ này. Bàn thờ ông bà quá cố hương khói đã nguyện chặt giữa ông bà quá cố và ông bà hiện tại để tỏ lòng cảm ơn đó, hai cháu cúi đầu. Xong, hai cháu quay qua phía trước để cúi đầu ông bà hiện tại. Hai cháu cúi đầu ông bà hiện tại. À, cũng xin đại diện họ nhà gái đến với họ nhà trai dùng bữa tiệc hoặc là vui vẻ để kết chặt thông gia giữa hai quê hương Thới Bình và thành phố Cà Mau một lần nữa. Xin trân trọng kính mời.
thật là xinh, bên chú rể hiền xứng lứa lại vừa đôi. Quan viên hai họ chúc mừng cho đôi vợ chồng nên mối duyên châu cao. Ô vui quá xa bà con ơi, nhà trai là hăng hái bên gái kém gì đâu. Ngày xuân ta hát câu bền lâu, ta hát khúc sùm vầy cho ngất đi trời mây. Bà hai đang nói với thầy Tâm, tôi tính năm này tôi cưới luôn cho thằng dâu. Anh tính cho rồi tôi với em đi làm xui. Ông xui cũng đang nói với bà xui, dâu với rể hiền xứng lứa thiệt là vừa đôi. Ngày nay sum họp đôi đàn, ôi thôi họ hàng ta vui quá xa là vui. Trăm năm duyên tình vững bền, thương nhau thương trọn đời chung sức xây ngày mai. Tương lai chung một hướng đời, cho nhau niềm vui niềm tin yêu sáng ngời. Cho nhau duyên mặn hương nồng, cho nhau nụ hồng còn chưa nguyên phơi phới. Sáng năm cho đời một tin mừng, con cưng đầu lòng là một bé trai thật ngoan đó nhớ. Rồi con xin bức hình luôn, nhìn con, nhìn con phía sau nè, nhìn con đây. Hương ơi, đây con gà con. Lấy giùm mấy cái hũ luôn con. Hũ gì? Hũ gì cậu? Hũ nhỏ á, hũ hũ máy á. Hũ nhỏ thôi. Để coi, để Ly lên là cho con xin bức hình, kìa đưa đưa chút cái phụ Ly đi con. Nhìn con nha. Rồi xong một cặp tới cặp khác. Rồi kêu cậu ơi, ông tôi với cậu tám đi, cậu dọn không kêu thay đồ chứ chơi mà. Ủa, cậu sớm diễn kìa. Diễn rồi, diễn rồi, sớm rồi. Bắt đồ diễn mà chưa? Dũng Hải rồi, xa chú gia. Kêu mời luôn. Rồi cũng ly luôn chú ơi. Tôi trong nhà nó còn đủ luôn rồi. Tôi chưa là nắm, bạch cái đầu rồi. Lâu lâu, lúc 18 giờ nó qua bển luôn.
Em cũng chết hôm nãy giờ dễ lắm đi. Anh ngủ. Rồi con xin mở hình luôn. Rồi trả ly lệ đi con. Lên non mới biết no cao, nuôi con mới biết công lao của mẫu người. Chú Lễ nha. Với 9 tháng cô mang 3 năm bảo hộ người, 2 năm học vấn. Hôm nay hai cháu trưởng thành lo đời cho hết. Vì để tỏ lòng cảm ơn đó, hai cháu dâng rượu cho cha mẹ và đồng thời hứa với cha mẹ sẽ ăn đời ở kiếp sống trong năm hạnh phúc. Chồng nói vợ nghe, vợ nói chồng nghe, hai cháu dâng rượu cho cha mẹ. Rồi nhìn người nữa tôi không thấy rồi. Em trai và em dâu sẽ tặng cho anh trai và chị dâu một món quà. Có lần nữa. Đặc biệt. Chụp lại nữa ngoài. Chú Hải, để đi chú Hải. Để đi cho. Rồi. Nhìn đây nè. Rồi. Được chưa? Nó đi. Ừ. Hôm nay là ngày cưới của hai con. Con xúc động quá. Con nói gì hả? Con chỉ nói vài lời để nhắc đến anh hai và chị hai là để có được ngày hôm nay. Đầu tiên là em, cha mẹ đã trải qua muôn ngàn gian khổ cho hai em mình viện trợ, lấy vợ cho hai em mình tổ chức một cái đám vui trộn như thế này. Mà chúng anh em ta là sống làm sao để cho cha mẹ hai bên được vui lòng. Đầu tiên là em, mẹ đã tạo cho chị em, vợ chồng em có được một cái con chuyện làm ăn cũng có duyên chút đỉnh. Nên đây em hai chồng em gửi tặng đến anh hai và chị hai hai chị. Rồi một lần nữa em muốn hôn lui lại luôn nè, cho Hương lên nè. Rồi vô đeo đi. Rồi nhìn luôn mấy chị mình luôn, Rồi một lần nữa em muốn anh em, anh chị em ta hãy cùng đoàn kết, giàu thì chúng ta cùng hưởng, nghèo thì chúng ta cùng chịu. Không nghèo à? Và mình thấy cách sống làm sao để cha với mẹ khi trong tuổi già khi nó mất lại thì ông vẫn ảo một người cười với mẹ. Cảm xin hết. Đã ông ngày đã giúp đỡ hai mọi chuyện, cảm ơn món quà hai em. Thì thầy chị hai hứa là sẽ sử dụng món quà một cách có ích nhất để hai chỉ này nó thành 4 chỉ, 8 chỉ. Kế tiếp đó thì con xin cảm ơn cô bác, ông bà cô bác dòng họ đã hỏi ngày đã giúp đỡ con, nhà con. Cảm ơn cha mẹ tỏ tầng hỏi ngày để cho thêm bạn bè anh em nữa. Hỏi ngày cũng giúp đỡ này nọ để cho có được cái ngày lễ vũ trụ hôm nay. Con xin cảm ơn. Cuối cùng thì cảm ơn vợ con đã tin tưởng lấy con là chồng. Cảm ơn.
chợt nhận ra đã từ lâu lắm rồi, kể từ khi chúng mình vừa nhìn thấy nhau, con tim đã yếu đậm sâu vào anh. Kể từ giây phút này mình cùng nhau hướng về một mái ấm mãi về sau. Cảm ơn những điều đưa ta đến bên nhau, cảm ơn từng lời nói quá mau. Giấc mơ mình cùng xây đắp cho nhau, nắm tay và đi hết cuộc đời. Ngày dài đêm trôi yêu nhau và bên nhau. Anh nhớ em nhìn lên trời cao và nói với trăng.
không làm anh quên nhớ em. Anh đem yêu thương vào nỗi nhớ. Anh đến những nơi nào có em, anh chiếu soi những ngọn đèn rồi lôi đi em. Bước bên anh nhìn mình là cảm xúc khi anh nhớ em. Nhìn lên trời cao và nói với trăng ngôi sao anh muốn được gặp em. Đừng có cho anh thấy vui và soi anh khi em buồn. Hãy nói ra hết những tâm tư trong lòng để biến giấc mơ của chúng ta thành hiện thực nhé. Hãy nắm tay và bước bên anh người ơi.
của ta. Miếng chồng kết nghĩa phu thê, mẹ cha đã định em về với anh. Vất đơn sơ quý của hai gia đình và lời chứng mùi tình yêu, đôi ương đứng trước mặt quý vị trưa hôm nay. Tiếp theo xin mời đồng gia hai họ lên sân khấu và các bạn chủ đề chúng ta trong buổi lễ trọng đại ngày hôm nay. Trước hết xin mời họ nhà trai, xin chào quý mời ông Trần Duy Hải, bà Phan Lệ Chi. Xin chào quý mời ông Lê Hoàng Quân và bà Đinh Thị Hoàng, xin chân trọng kính mời. Cùng cô dâu chú rể gửi lời chào đến quý vị, lời chào thân ái và lời chúc sức khỏe lâu nhiều nhất. Vâng, quý vị không có một ngày rất đẹp và cũng ngày lành tháng tốt, nguyệt lão sẽ đi thắm cho bạn trẻ nên duyên chào giờ. Vất sinh lý của hai gia đình và sự chấp thuận của hôn nhân cho phép tân lang di hiền trưởng nam cô bà Trần Duy Hải được kết duyên cùng tân nương thi trang út nữ có ông bà Lê Hồng Vương. Vâng, quý vị sẽ nhìn có đợt thú vui rộng nhẹ ngày hôm nay, một phần có những vị có mặt có đủ chưa hôm nay. Sự kiện tôi rất nhiều các bạn đó là niềm chính thành của hai gia đình và tôi vui hương. Các bạn thân từ quý vị đã dành cho buổi lễ trọng đại ngày hôm nay, tôi vui hương lần lượt làm lễ chào hai lần cảm kích sự kiện cô chú, các chị và các bạn. Tôi vui hương chú ý lễ chào lần thứ nhất, lễ chào lần thứ hai. Vâng, xin cảm ơn. Thưa quý vị, xin chào chúng ta cùng với nhau đây. Những bà con chúng tôi quên những công lao to lớn của các bậc cha thần, đó là những người tạo ra ta, dìu dắt chúng ta từng năm, từng tháng, từng ngày để có được cho hôm nay mẹ thật có cả ấm áp và bao la của quý vị. Qua đây đó là những đã được sinh thành trong tượng đài hôm nay. Xin mời công viên luôn gió rượu hồng. Thì đến 1, 2, 3, chúng mình vô quý vị. 1, 2, 3. Vâng, xin chào quý vị hai họ Trần Lê Vui Kết Nghĩa, gái trai tôi lửa đẹp duyên tình vô quý vị. Đó là ứng dụng cho vui. Vâng, quý vị gọi cho chúng ta 1, 2, 3. Vâng, xin chào quý vị chúng nhau đạt cầu chữ tình thì mà mình có nhau. Rất là lâu rồi trẻ đã chờ tới giờ kết chồng có nhau và cái hôn nhân có được của cô này nắm theo thì suốt cuộc đời.
trong tim, đã có nhau trong đời, buồn vui chia nhau. Tình yêu còn mãi, niềm tin bên nhau. Dẫu tát biên đông cùng cạn hòa chung câu ca, say đắm giai điệu hạnh phúc. Chào cô dâu xinh, bên chú rể anh tài, cùng nhau chung vai đắp xây ngày mai. Mãi không chịu.
em yêu thương đến nơi đây. Để ta hóa bình bồng, trôi mãi nhìn chung giữa muôn ngàn giấc mơ. Lòng ta đã đợi chờ, khát khao từng giờ. Mùa đông quanh ở đây vẫn chưa qua. Người như nắng tràn về, quên hết bồng bềnh.